Tàu cá bất ngờ cháy ở Cần Giờ, di rời khẩn cấp tàu thuyền. Tàu cá bất ngờ bốc cháy ở cầu xã Long Hòa, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Dù đã cố gắng chữa cháy, nhưng lửa vẫn cháy lan ra hai tàu kế bên. Trao đổi với các tờ báo Tuổi Trẻ, thì chiều 17 tháng 6, Trung tá Đỗ Tiến Hà, đồn trưởng đồn Long Hòa, huyện Cần Giờ, cho biết đơn vị vừa phối hợp cơ quan chức năng dập tắt đám cháy tàu cá của ngư dân xảy ra tại xã Long Hòa. Trước đó khoảng 15 giờ, người dân phát hiện khói lửa nghi ngút phát ra từ một tàu đánh cá ở bãi đậu tàu thuyền thuộc cầu cảng Long Hòa, lên hô hoán và thông báo cơ quan chức năng. Sau khi nhận tin, đội Long Hòa lập tức cử 15 người nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp lực lượng phòng cháy chữa cháy, công an huyện Cần Giờ tổ chức ứng cứu, đồng thời tập trung kéo các tàu thuyền xung quanh ra khỏi khu vực, tránh cháy lan. Tuy nhiên, do nước đang cạn nên việc di rời các phương tiện gặp nhiều khó khăn. Đến 16 giờ 30 cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Tại hiện trường, hai tàu cá bị thiêu rụi hoàn toàn phần cabin, khoang máy cùng một số vật dụng. Một chiếc tàu khác bị cháy phần đuôi. May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người. The Fishing Port suddenly caught a fire at the wall of Long Hòa Common, Cần Giờ District, Hồ Chí Minh City. Despite efforts to put out the fire, the steel spread toward ship. Talking to the Trẻ Online this afternoon of June 17, Conlon at the Long Hòa Station, Cần Giờ District, Hồ Chí Minh City Porter World, said the unit support coordinate with the authority to the 80 ground. A fire on the fisherman fishing port occurred Long Hòa Port. About people discovered smoke and fire coming from a fish port at the breaking lot. After reviving